những góc khuất đằng sau đại án Đường Nhuệ và các đồng phạm có liên quan. Những ngày vừa qua thì vụ án triệt phá băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen ở tỉnh Thái Bình do Đường Nhuệ cầm đầu đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận. Tránh được nước này và tránh được tay tránh được cám dỗ cuộc sống, tránh được thói hư tật xấu. Ai cũng phải luyện thể chất là tinh thần, luyện tài, luyện đức để trở thành con người có tài có đức, phục vụ tốt xã hội, mang lại niềm vinh hạnh cho bản thân, gia đình và xã hội, phù hộ cho tất cả các vợ chồng của đại gia đình, các tín chủ con hòa thuận tiến dưới sang bên kia đi. Tinh thần luyện tài luyện đức để trở thành con người có tài có đức, phục vụ tốt xã hội, mang lại niềm vinh hạnh cho bản thân, gia đình và xã hội, phù hộ cho các thành viên trong đại gia đình, các tín chủ tránh được chướng ngại vật, tránh được tai ương tật ách, tránh được bệnh tật, tránh được cám dỗ cuộc sống, tránh được thói hư tật xấu. Ai cũng biết rèn luyện thể chất lẫn tinh thần, luyện tài luyện đức để trở thành con người có tài có đức, phục vụ tốt xã hội, phù hộ cho tất cả các vợ chồng của các đại gia đình tín chủ con hòa thuận trên dưới một lòng, chung thủy với nhau, làm ăn đi siêng năng chịu khó, dành dụm tiết kiệm để làm giàu cho bản thân, gia đình và làm giàu cho xã hội, phù hộ cho các con các cháu hiếu kính ông bà cha mẹ, anh em đoàn kết một lòng, đi đến nơi về đến chốn, vạn sự như ý, bình an vô sự. Nam mô Phật, Nam mô Phật. Xin các thánh thần linh thiêng xin đại cản. Đến nay thì Đường Nhuệ đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình khởi tố, bắt tạm giam để điều tra với 3 tội danh ở 3 vụ án hình sự khác nhau. Trong đó thì có 2 vụ cùng tội cố ý gây thương tích. Vụ còn lại thì liên quan đến tội cưỡng đoạt tài sản về tổ chức bảo kê, thu phế dịch vụ hỏa táng trên địa bàn. Và khi chuyên án Đường Nhuệ dần được sáng tỏ thì một câu hỏi đang được dư luận đặt ra vào lúc này là tại sao đến bây giờ hàng loạt các hành vi vi phạm pháp luật của băng nhóm Đường Nhuệ mới được làm rõ, trong khi những hoạt động theo kiểu xã hội đen của Đường Nhuệ và đồng phạm đã diễn ra từ rất nhiều năm trước và trở thành nỗi sợ hãi với người dân trên địa bàn. Và phải chăng sau khi Đường Nhuệ bị bắt thì nhiều người mới dám lên tiếng để tố cáo? Tuy nhiên, theo tìm hiểu, trước đó có một số vụ việc thì những người liên quan đã gửi đơn tố cáo trong thời gian dài, nhưng quá trình điều tra lại chưa có kết quả. Và mới đây thì Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của tỉnh đã yêu cầu công an tỉnh xem xét lại hồ sơ các vụ việc này. Cuối cùng thì sau gần 6 năm kể từ khi xảy ra vụ án cố ý gây thương tích tại công an phường Trần Lãm thì đến nay công an tỉnh Thái Bình đã xác định được người đánh nạn nhân chính là Nguyễn Xuân Đường. Điều mà trước đây cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình chưa điều tra được. Và đối với vụ án đặc biệt này thì Ban chỉ đạo 1593 của tỉnh đã nhấn mạnh trong trường hợp có dấu hiệu bao che hay là cố ý làm sai lệch kết quả điều tra thì cần phải xử lý nghiêm minh. Và trong khi chờ kết luận cuối cùng của cơ quan cảnh sát điều tra làm rõ có hay không dấu hiệu bao che của những người liên quan thì hôm 25 tháng 4 vừa rồi, Ban chỉ đạo 1593 của tỉnh Thái Bình đã phát đi thông cáo báo chí nêu rõ quan điểm chỉ đạo trong việc điều tra các vụ án liên quan đến băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen do Đường và Dương và các đồng phạm gây ra. Cụ thể thì tinh thần chung là không để sót lọt tội phạm và người phạm tội, nhưng cũng không được làm oan sai cho những người vô tội, và tuyệt đối không có bất kỳ vùng cấm nào. Ban chỉ đạo 1593 tỉnh Thái Bình đã đưa các vụ án của băng nhóm Đường Nhuệ vào diện theo dõi, chỉ đạo của ban để chỉ đạo các ngành chức năng làm triệt để, khẩn trương, thận trọng, đảm bảo tuân thủ đúng quy định của pháp luật. Và do vụ án có tính chất rất phức tạp, bước đầu thấy rằng có rất nhiều đối tượng phạm tội và có những người liên quan thuộc các cơ quan nhà nước ở địa phương, nên cần phải làm thật kỹ để sáng tỏ mọi vấn đề. Và khi vụ án Đường Nhuệ dần dần được sáng tỏ thì cũng là lúc dư luận lại đặt ra câu hỏi có hay không sự tồn tại của những Đường Nhuệ ở các địa phương khác. Dư luận có quyền hoài nghi vì những gì mà băng nhóm này đã lộng hành tại Thái Bình. Và trên thực tế thì sau khi vụ cưỡng đoạt tài sản, thu phí bảo kê dịch vụ hỏa táng tại Thái Bình được công an điều tra làm rõ thì lập tức có rất nhiều dịch vụ tang lễ khác tại địa bàn tỉnh Nam Định đã lên tiếng tố cáo về một băng nhóm bảo kê dịch vụ hỏa táng hoạt động tương tự như cách của Đường Nhuệ đã làm. Và chỉ có một điều duy nhất khác là mức phí tận thu trên thân xác của những người đã khuất của băng nhóm này cao hơn so với số tiền mà Đường Nhuệ đã cưỡng đoạt của các dịch vụ hỏa táng trong vòng 2 năm qua. Đường Nhuệ từ lao động tự do thành trùm giang hồ đất Thái Bình. Từ một lao động tự do tại Nga thì Nguyễn Xuân Đường trở về địa phương và kết nối với những người không có công ăn việc làm
và dần trở thành một ông trùm giang hồ có tiếng. Và nhiều người dân khiếp sợ mỗi khi nhắc đến cái tên Đường Nhuệ. Tối ngày 25 tháng 4 thì Ban chỉ đạo 1593 thuộc tỉnh ủy Thái Bình đã có thông tin chính thức sơ bộ về lai lịch nhân thân của vợ chồng Đường Nhuệ và các dấu hiệu phạm tội của cặp vợ chồng này cùng với đồng phạm mà cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra. Sau hơn 10 năm từ người lao động tự do trở thành trùm giang hồ, theo Ban chỉ đạo 1593 thì bị can Nguyễn Xuân Đường, 49 tuổi, biệt danh là Đường Nhuệ, quê quán tại xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, thường trú tại số nhà 366 đường Lê Quý Đôn, tổ 22, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình. Cuối năm 2007, sau khi đi lao động tự do tại Liên bang Nga, thì Đường trở về địa phương và từ đây thì Đường thường xuyên có biểu hiện tụ tập một số người không có công ăn việc làm và gây ra một số vụ án cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng. Và đến năm 2008 thì Nguyễn Xuân Đường đã kết hôn với Nguyễn Thị Dương, 40 tuổi, quê tại xã An Ninh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình. Và sau khi cưới được vợ thì vợ chồng Đường Dương bắt đầu chuyển sang hoạt động môi giới, buôn bán bất động sản. Và qua rà soát thì từ năm 2010 đến nay thì lực lượng công an đã xử lý 20 vụ và 12 người có mối quan hệ thân thiết với vợ chồng Đường Dương. Nhưng trong các vụ việc này thì lại chủ yếu do đàn em của Đường thực hiện, và do Đường không trực tiếp ra mặt nên việc đấu tranh xử lý gặp rất nhiều khó khăn. Về phần Nguyễn Thị Dương thì từ cuối năm 2010 đến nay thì Dương đã 3 lần đăng ký kinh doanh hộ cá thể, và trong đó thì 2 lần ở thành phố Thái Bình và 1 lần ở huyện Tiền Hải, và tất cả các lần đăng ký và hoạt động kinh doanh đều báo cáo không có phát sinh doanh thu và thực hiện việc nộp thuế. Ngày 6 tháng 5 năm 2015 thì Dương đứng ra thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường Dương, tên đề là Công ty Bất động sản, và đặt trụ sở tại nhà riêng ở số 366 đường Lê Quý Đôn, thành phố Thái Bình. Và công ty Đường Dương đăng ký hoạt động trên nhiều lĩnh vực, trong đó thì có lĩnh vực kinh doanh bất động sản với vốn điều lệ và vốn pháp định là 6 tỷ đồng. Và các kiểm tra thì từ khi thành lập đến nay thì công ty trách nhiệm hữu hạn Đường Dương chưa thay đổi đăng ký kinh doanh và chỉ nộp tiền thuế môn bài hàng năm. Ngoài ra thì không phát sinh doanh thu và các khoản thuế khác. Nguyên nhân là do vợ chồng Đường Dương khi tham gia vào các cuộc đấu giá tài sản thì chủ yếu đấu giá đất thì đều lấy tư cách là cá nhân tham gia. Và đến cuối năm 2017 thì vợ chồng Đường Dương tự đứng ra thành lập cái gọi là Hiệp hội Tang lễ ở Thái Bình và hoạt động có dấu hiệu bảo kê và cưỡng đoạt tài sản, xử lý quyết liệt, thận trọng và không có vùng cấm. Theo Ban chỉ đạo 1593 tỉnh ủy Thái Bình thì các dấu hiệu hành vi phạm tội của vợ chồng Đường Nhuệ luôn được Thường trực Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình chỉ đạo lực lượng công an tỉnh và các ngành chức năng bám sát, đấu tranh xử lý nghiêm minh. Cụ thể thì tại các hội nghị triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự, đặc biệt là trong năm 2017 và 2019, thì lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh nhấn mạnh cần mở các đợt cao điểm tấn công tội phạm, nhất là những vụ việc do vợ chồng Đường Dương gây ra. Và thực hiện ý kiến chỉ đạo này, từ ngày 9 tháng 1 năm 2020, Công an tỉnh Thái Bình đã xác lập chuyên án đấu tranh với Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương cùng đồng phạm. Ngày 2 tháng 4 thì cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã phát hiện, kịp thời xác minh, và đến ngày 7 tháng 4 thì đã khởi tố vụ án hình sự xảy ra ngày 30 tháng 3 tại số nhà 366 đường Lê Quý Đôn và lần lượt khởi tố bị can và bắt tạm giam 6 người có liên quan, bao gồm có Nguyễn Xuân Đường 49 tuổi, Nguyễn Thị Dương 40 tuổi, Nguyễn Đức Mạnh 28 tuổi, Phạm Ngọc Quý 17 tuổi, Phạm Xuân Hòa 44 tuổi và Đào Văn Bằng 34 tuổi để điều tra về tội cố ý gây thương tích. Việc điều tra khởi tố vụ án này được xem là bước đột phá ban đầu để cơ quan chức năng tiến hành đấu tranh triệt phá triệt để ổ nhóm tội phạm do vợ chồng Đường Nhuệ cầm đầu. Và hiện nay thì tại Ban chỉ đạo 1593 tỉnh ủy Thái Bình đã yêu cầu đưa vào các vụ án do Nguyễn Xuân Đường cùng đồng bọn thực hiện vào diện theo dõi chỉ đạo của Ban chỉ đạo để làm triệt để, khẩn trương nhưng thận trọng, đảm bảo tuân thủ theo đúng quy định của pháp luật. Ban chỉ đạo yêu cầu các ngành chức năng trong tỉnh căn cứ vào quy định của pháp luật, phối hợp thật tốt, tập trung cao và làm thật khẩn trương nhưng thận trọng để sớm có kết quả điều tra, truy tố, xét xử nghiêm minh từng vụ việc theo quy định để củng cố thêm niềm tin và giải tỏa bức xúc trong nhân dân. Do vụ án có tính chất rất phức tạp, bước đầu cho thấy có rất nhiều người phạm tội và có những người liên quan thuộc cơ quan nhà nước ở địa phương, nên cần phải làm thật kỹ để sáng tỏ mọi vấn đề. Tinh thần là không để sót lọt tội phạm và người phạm tội, nhưng cũng không làm oan sai cho những người vô tội và không có bất kỳ vùng cấm nào. Và trong quá trình điều tra, khi có kết quả rõ ràng, đủ căn cứ pháp lý thì sẽ kịp thời cung cấp thông tin cho báo chí
đồng thời giao cho cơ quan công an có kế hoạch bảo vệ, bảo đảm an toàn cho những người phát hiện, tố giác tội phạm.